Okay, are we ready to start? Yes. Okay. So, welcome everybody. And I was told that this was going to be a Q&A session. So the Q's come before the A's, and the Q's are coming from you. Yeah. When you have a mind, can you hear me, Venerable? When you have a mind that tells you you have very little time, maybe you really do have lots of time, but your mind tells you you have very little time to practice. What practice is essential if you've got only 20 minutes, half an hour a day? At least your mind is telling you. You've got only 20. Oh, don't listen to your mind. Can I translate the Yeah. What is her name? Karen. Dạ, cô Karen mới hỏi là nếu trong tâm mình có cái ý là mình không có nhiều thời gian để tu tập, ví dụ một ngày mình chỉ có 10 phút, 20 phút, thì mình có những cái pháp hành nào cụ thể để mà thực tập khi mà mình không có thời gian, hoặc là trong tâm mình cứ cho rằng mình không có thời gian để tu tập. Okay. Yeah, don't listen to your mind, because that's a wrong conception mind. And if you follow it, you're going to wind up with those results. Yeah. So we've all heard teachings on precious human life, on the shortness of our life. Death comes, we don't know when. So let's remember that and make our life meaningful. Và ni sư dạy là mình đừng có lắng nghe cái tâm đó, bởi vì mình luôn luôn được dạy rằng cuộc đời rất là ngắn ngủi, nên mình phải ý thức cái điều đó để mình làm cuộc sống của mình trở thành thêm ý nghĩa hơn. Okay. But as for in general the practices we should do, His Holiness will say this repeatedly in the next few days. Yeah, the practice to generate bodhicitta, the altruistic intention to become a Buddha for the benefit of sentient beings, and the meditation on the emptiness of inherent existence so that you can understand the nature of reality. Ni sư nói thông thường thì chúng ta cũng sẽ được dạy, và đặc biệt Đức Đạt Lai Lạt Ma thường dạy chúng ta rất là nhiều về Bồ Đề Tâm, làm sao trở về với cái Bồ Đề Tâm và hành trì sao bởi vì lợi ích cũng như là hạnh phúc cho tất cả chúng sanh, và cũng quán về cái emptiness là cái không, cái tánh không, để mình đưa vào cái sự thực tập của mình. His Holiness says this many times. I cannot say anything better. Và Đức Đạt Lai Lạt Ma đã dạy cho chúng ta rất là nhiều về điều này, nên ni sư không cần phải nói thêm gì nữa về cái vấn đề này. Yeah. But one tip on how to do this is when you wake up in the morning, make your first thought, today I will not harm anybody. Today I will do all I can to benefit others. And today I will contemplate bodhicitta and emptiness. Và một cách pháp hành mình có thể làm rất là dễ dàng, là tức là mỗi buổi sáng khi chúng ta thức dậy, chúng ta có thể khởi cái tâm ý là hôm nay con sẽ không hại bất cứ ai, hôm nay con sẽ gieo cái hạt giống từ bi, làm bất cứ một việc gì để đem lợi lạc cho mọi người, cũng như là nuôi lớn cái Bồ Đề Tâm và thấy được cái tánh không. Okay. So, you know, we have to learn to discriminate in our mind what is a correct idea and what is an incorrect idea. And that's why I did a book called Don't Believe Everything You Think, because lots of what we think is garbage, like that thought. Và mình phải huấn luyện cái tâm của mình sao để mình biết cái ý tưởng đó là đúng hay là sai. Bởi vì vậy ni sư cũng đã từng viết một cuốn sách, đừng dễ tin những gì cái tâm ý nó khởi lên, bởi vì phần đông những gì mình nghĩ thường nó là đến từ một cái tri giác sai lầm, và đó là một cái loại rác mà mình phải chú ý vào để mình không có nó để sai sự mình. Okay,
other questions? Đại chúng còn những câu hỏi nào không? So, dear Venerable Chotran, on behalf of the Vietnamese Sangha here, he feels very grateful for your presence and your sharing this evening, especially coming from a Western nun. Your presence is especially a blessing to have you here. And our brother would like to ask you if you can share a little bit about your teacher. And one thing about your teacher that have really paved the way for you on your path. I'll mention maybe a couple of things. One is His Holiness's story about the monk from Tibet who finally got out of Tibet after being imprisoned and tortured for many years. And His Holiness saw him in Dharamsala. And His Holiness asked this monk, during all that time that you were incarcerated and tortured, what was your biggest fear? And the monk replied, losing compassion for the prison guards and the people who were beating me. Think about that. I don't know about you, but I don't think I could do that. But that really made it, maybe I'll let you tell the story first. Ni sư sẽ chia sẻ một vài điều về thầy của Ni sư. Nhưng mà trước hết là cái câu chuyện là tại vì thầy của Ni sư là ngày xưa đã bị tù lao ở trong Tây Tạng và đã thoát. Và sau này thì ngài Đức Đạt Lạc Ma đã hỏi thầy là trong thời gian thầy ở trong tù thì cái sợ hãi lớn nhất của thầy là gì? Thì thầy mới trả lời với Đức Đạt Lai Lạt Ma là cái sợ hãi lớn nhất của con chính là mất đi tâm từ đối với những người cai tù đó. Thì khi mà sư nghe cái câu trả lời đó là tự nhiên không còn gì phải, nó rất là đánh động cho Ni sư. And I thought, how is that possible? Because your biggest fear was not, his biggest fear was not for his own life, his own safety, his own comfort. It was about losing compassion, losing his principal spiritual quality that he wants to develop. Thì khi mà Ni sư nghe câu trả lời đó từ bậc thầy của Ni sư thấy không thể tưởng tượng được, bởi vì thường mình sẽ nghĩ rằng vị đó sẽ sợ là mất đi tánh mạng của mình, mất đi cái gì của mình vì lợi ích của mình. Nhưng mà trong khi đó thầy lại sợ mất đi cái tâm từ đối với những người mà đã hành hạ mình, đánh đập mình, thậm chí có thể muốn giết mình. Đó thì đó là một cái điều Ni sư rất là bất ngờ. And so that made me think, our minds can really do quite incredible things if we practice and transform our minds. Và chính lúc đó Ni sư mới thấy rằng cái tâm của mình thật sự có rất là nhiều vi diệu, mình có thể có khả năng chuyển hóa nó để nó trở thành tốt đẹp hơn. Yeah. Then another thing that really spurred my practice was I had only been ordained not very long, and my teacher was teaching a big course, and he asked me to be the Western person who led meditation, who answered questions, and so on. Và một trong những cái điều mà giúp cho Ni sư trong cái đường thực tập là cái sự tin cậy của thầy dành cho Ni sư, tức là lúc đó Ni sư xuất gia chưa được bao lâu thì thầy đã dạy cho Ni sư để mà hướng dẫn trong những khóa tu, giống như hướng dẫn thiền, hướng dẫn những cái pháp môn tu tập đặc biệt cho những vị Tây phương.
So this is sharing the Dharma like that is a very great responsibility. And I didn't feel I was at all capable of it. So I went to my teacher and I told him that, and I said, please, may I be excused. Và khi mà được cái đảm trách cái công việc để mà dạy pháp thì ni sư thấy cái bổn phận đó nó rất là cao cả, nên đã xin phép thầy mình là từ chối, không có đảm trách cái công việc mà hoằng pháp. And my teacher was usually, very cheerful, very easygoing. But when I said that to him, he looked really stern and he gave me this look and he said, "You are selfish." Và thầy của ni sư á, thường là một người rất là hoạt bát, rất là tươi vui, vui vẻ. Nhưng mà khi mà ni sư xin tới thầy để mà từ chối không có đi dạy á, thì thầy mới là với cái mặt rất là nghiêm túc và nói là con rất là ích kỷ, một cách rất là nghiêm túc. So I said, okay, okay. Và từ cái đó mà ni sư phải hoan hỷ theo lời của thầy. But what he was telling me was whatever ability you have to benefit others, use that instead of wasting your time telling yourself how you're unqualified and you can't do it. Và chính thầy của ni sư đã cho ni sư cái bài học là bất cứ mình có một khả năng nào, dù lớn hay nhỏ, thì mình hãy tận dụng nó vì lợi ích cho mọi người. Đừng bỏ thời gian, mất thời gian mà cứ gọi là cho rằng mình không làm được, mà mình hãy nhìn cái tích cực và tận dụng cái khả năng mà mình có thể làm để mà mình phụng sự, mình hoằng pháp. Okay. I'm going to translate on behalf of Venerable. She's saying that she's so happy to meet you here and you inspire everyone here, and that she met you in 1996 when you were already ordained in Bodh Gaya. So she wants to understand how you became nun, because Western women, she said, there is not a culture of becoming a nun, and how you got motivated to become ordained, and when you became nun, because she saw you already nun in 1996, and the interest and the motivation, determination to learn Tibetan, to the culture, philosophy, Buddhism is so inspiring, and it encourages her a lot. And yeah. Okay. Well, first of all, one of my big failures was I did not learn Tibetan. So let's clear that up. Oh, yeah, I'm sorry. Yeah. Con xin thông dịch câu hỏi là của một sư cô Tây Tạng đây. Trước hết là sư rất là biết ơn và đã được nhận cái nguồn cảm hứng từ ni sư và đã gặp ni sư tại Bồ Đề Đầu Tràng năm 1996. Và sư cô xin đặt câu hỏi cho ni sư là ni sư vì cái nhân duyên gì, cái lý do gì, cái cảm hứng gì mà đã được đi xuất gia. Bởi vì thấy được ni sư là một vị Tây phương thì đã có cơ hội học Phật giáo Tây Tạng, giáo lý Tây Tạng cũng như là văn hóa Tây Tạng. Đó là một cái cảm hứng rất là lớn đối với sư cô. Nên xin ni sư chia sẻ cái cảm hứng và cái nhân duyên gì đã đưa cho sư đi tu đến ngày hôm nay. So I did not grow up Buddhist, but I had a lot of questions about why am I alive and what's the purpose of my life. Trước hết là ni sư nói là cái mà ni sư regret, ân hận là không học tiếng Tây Tạng. Và ni sư đã lớn lên trong một gia đình không phải là Phật giáo, nhưng luôn luôn có những cái thao thức, thắc mắc về đời sống. Tại sao mình có mặt trên đời sống này? Mình sống với cái lý tưởng như thế nào, với cái ý nghĩa nó như thế nào? And all the religions that said there was a creator God made absolutely no sense to me.
Và phần đông tất cả những tôn giáo khác đều nói là thế giới này có mặt bởi vì có một vị thần đế đã sáng tạo ra, thì những cái đó đối với ni sư nó không có hợp lý. But when I went to a meditation course and the Lama talked about rebirth, that made a lot of sense. And the continuity of mind, how we get reborn due to our ignorance, that really made sense to me. Và khi ni sư dự được một khóa thiền và nghe một sư Lama Tây Tạng đã giảng về tái sinh, cũng như là về cái tâm mình nó tiếp tục chuyển biến qua những cái tâm thức của mình và tái sinh, thì đối với ni sư cái đó nó rất là hợp lý. Luật nhân quả đó. So I knew fairly soon that I wanted to ordain, but my teacher, after I requested, made me wait about a year and a half, which was actually quite wise on his part. Và sau đó thì ni sư biết là mình rất là muốn xuất gia, nhưng mà sau khi thỉnh ý của sư phụ của thầy thì thầy nói là phải đợi 1 năm rưỡi, thì ni sư mới thấy đó là cũng là một cái thời gian rất là hợp lý cho ni sư. Okay. Now, there were a few difficulties in this. I couldn't just go get ordained. First of all, I was married. Và trên đường để được xuất gia cũng gặp những cái khó khăn. Trước hết là lúc đó ni sư đã có gia đình rồi. But my husband had also become a Buddhist. He knew how determined I was to do that. So he was actually quite kind and he said, go ahead. Và may mắn cho ni sư là chồng của ni sư trước đây, người bạn á, là cũng trở thành một Phật tử, nên cũng biết được cái tâm nguyện của ni sư, thì sau này chú đó cũng hoan hỷ cho ni sư đi. The other difficulty was my parents thought I was crazy. Và cái khó khăn thứ hai là cha mẹ của ni sư lúc đó nghĩ là ni sư chắc là điên khùng để muốn đi xuất gia. You graduated Phi Beta Kappa from university, and now you're going to shave your head and wear funny clothes and go live in Asia. You're crazy. Thì lúc đó cái phản ứng của cha mẹ của ni sư là con đã ra trường đại học và tự nhiên bây giờ lại cạo đầu rồi qua một cái châu Á để mà mặc đồ, những cái đồ rất là kỳ cục kỳ lạ, không thể tưởng tượng. They said, we thought we were good parents, but what happened? You know, and what do we tell our friends? One friend's daughter is a doctor, another friend's daughter is a lawyer, another one works in finance, and we're going to say our daughter is a Buddhist nun with shaved head. Và ba mẹ của ni sư lúc đó nói là nếu mà con đi tu thì ba mẹ còn mặt mũi đâu để mà nói với những người bạn, tại vì bạn kia thì có con gái là làm bác sĩ, bạn của người kia thì là làm luật sư, người kia thì làm tài chính. Không lẽ ba mẹ nói là con tôi là người tu, thì nó chẳng nghe hay gì cả, nhất là người mà cạo đầu rồi mặc cái đồ rất là kỳ cục. Yeah. But I was quite determined because I knew in the long term, even though my parents and my husband weren't so happy now, that I knew that if I lived the life they wanted me to live, I would create horrible negative karma and I would wind up in the lower realms and I wouldn't be able to benefit anybody with that kind of life. Thì lúc đó ni sư rất là quyết tâm và biết rằng nếu mà mình không đi thẳng con đường này và mình tiếp tục theo cái con đường mà cha mẹ hay là chồng mình trước đây muốn mình sống, thì mình sẽ sau này có thể đi xuống những cái cảnh giới không có tốt và mình không làm những cái lợi ích cho chúng sanh được như có thể làm như ngày hôm nay. And so I went back to Asia. I ordained and you have it. Vì sau đó ni sư đã tới châu Á và được xứng tóc xuất gia tới bây giờ.
And I must say that taking ordination, it has been the best thing I've ever done in my life. That anything else I've been able to do, that it's been always on the basis of being ordained. Và đối với ni sư, cái quyết định mà xuất gia và thọ giới là cái điều mà tốt nhất, đẹp nhất mà sư đã làm trong cuộc đời của mình. Xin cho một tràng vỗ tay. Yeah. So I think one thing that made it easier was I had lived in the West. I knew all about sense pleasure. Yeah. And I saw that it's so hollow. It doesn't bring any happiness. Yeah. Whereas if you practice Dharma, there's the possibility of having a mind that is happy no matter what situation you're in, and living a life that's of benefit to others. Và đối với một người Tây Phương, như ni sư được lớn lên trong môi trường Tây Phương, thì ni sư rất là rành và biết được cái dục lạc nó rất là như thế nào. Nên khi chọn cái con đường tu hành như vậy thì ni sư thấy là mình có thể huấn luyện cho cái tâm của mình để mình có thể bất cứ trong hoàn cảnh nào mình vẫn có thể giữ cái tâm cho nó an lạc, an vui, và những gì mình làm được là luôn luôn có thể đem lại cái lợi lạc cho nhiều người. Yeah. And my teacher had also said to all of us that sometimes you may be ordained, but your mind gets quite negative, you're unhappy, you start thinking, oh, maybe I should go back. There was this really good looking guy, I can get married. And he said, if you start thinking like that, yeah, your ordination is not the problem. Yeah, the afflictions in your mind are the problem. So those words really made me pay attention. Và một lời dặn dò của thầy, của ni sư luôn luôn ở trong tâm thức của ni sư là thầy đã dạy rằng tuy con đã xuất gia nhưng con sẽ gặp những cái chướng ngại, những cái suy nghĩ giống như có thể bây giờ tôi có thể về nhà, cái anh chàng đó đẹp trai chắc lấy cũng được. Nó có những cái ý tiêu cực như vậy. Thì cái vấn đề nó nằm không phải là cái giới của mình, mà chính là cái tâm của mình. Đó. How in Tibetan community that you have experienced, how women also can be Dharma teachers and propellers and the manifestation of Tara. Cô này là gốc Tây Tạng, sinh ở Ấn Độ nhưng mà hiện tại là ở bên Thụy Sĩ. Và cô đặt câu hỏi cho ni sư là trước đây cô tiếp xúc với một tăng đoàn quốc tế và rất là thích cái sự hình ảnh cũng như là cái hợp tác của tất cả các truyền thống Nam Tông, Tây Tạng, Kim Cang Thừa cũng như là Bắc Tông, và muốn đặt hỏi cho ni sư là làm sao đối với một người Phật tử trong thế hệ 21 thế kỷ bây giờ có thể cùng tu tập với các truyền thống, nhưng đặc biệt nâng đỡ cho phụ nữ, phải không ni sư? Dạ hại. Ở trong cái môi trường của Tây Tạng đó. Yeah, trong môi trường Tây Tạng đó. Đối với kinh nghiệm của ni sư trong môi trường Tây Tạng thì phụ nữ nó được có những cái cách nào để có thể được tăng trưởng lên? Tất cả các truyền thống tôn giáo, các truyền thống Bali, Sanskrit cùng hợp tác với nhau và cùng trợ duyên cho nhau để mà thành trong cái thế hệ này. Okay, I too rejoice seeing so many people from very different countries, very different backgrounds, all coming together and sharing the Dharma. To me, this is one of the big things that makes my mind quite happy. Tối nay ni sư cũng rất là hoan hỷ với sự góp mặt của tất cả quý thầy cô và chư Phật tử từ các truyền thống đang có mặt tối nay, làm cho ni sư rất là hạnh phúc. Yeah. And I think we can rejoice that we're from diverse Buddhist traditions,
that we do different practices, because the Buddha taught many practices because people have different interests, different dispositions, and so we don't all have to practice in the same way or have just one tradition. Và chính vì những cái đa văn hóa nên mỗi người chúng ta đều có những cái pháp hành tu tập riêng, cũng như là cái giáo pháp của Đức Phật là tùy theo căn cơ, tùy theo sở thích, tùy theo khả năng tiếp nhận của mỗi người. Vì vậy ni sư thấy mình không cần phải là có một cái chung trong cái pháp hành, mà mình nên tùy hỷ. Tùy hỷ cái pháp hành của mỗi truyền thống. So I love the Tibetan tradition in terms of, that's my practice tradition. My ordination tradition is the Dharmaguptaka, which is shared in China, in Vietnam, Taiwan, and so on. Yeah. Và ni sư cũng rất là vui đã đến từ cái truyền thống Phật giáo Tây Tạng, nhưng mà đã thọ giới từ cái trường phái Dhammakutta, tức là của Bắc Tông nhà mình đó. Mà được thực hành bởi nhiều nước, nhiều quốc gia như là Đài Loan, Hồng Kông, Trung Quốc, Việt Nam. Okay, in terms of your question about women, I think women have to be confident. There's a lot of cultural conception about what a woman's role is: get married, have babies, cook, clean. We don't have to buy that. Yeah, we can think for ourselves, decide for ourselves because we all have different talents and different gifts. So think about what we want to contribute to the world. We don't have to buy into what society thinks about women. Thì đối với cái vấn đề phụ nữ thì Nancy chia sẻ rằng phụ nữ chúng ta phải có tự tin, và mình cũng đừng có bị cuốn theo những cái thấy theo văn hóa mà society, xã hội đưa ra, giống như là phụ nữ phải lấy chồng, phải có con, những cái vai trò mà của gọi là đặt ra từ những xã hội, mà chúng ta, mỗi người phụ nữ chúng ta phải biết mình muốn cái gì và mình có thể làm cái gì để đóng góp cho xã hội trên tinh thần tâm linh. Okay. Yeah. And people may say, but, women this, women that, and they may make restrictions where you cannot go for teachings, you cannot run your own monastery, you cannot do this or that. That's their trip. You know? You don't have to buy into that. You can be strong inside, be courteous, be kind, and set something up that will benefit women practitioners. Yeah. Và đối với phụ nữ, đặc biệt là tu sĩ, thì chúng ta sẽ có những cái trắc trở khó khăn. Vì mình muốn làm cái gì đó thì mình sẽ nghe rất là từ nhiều phía nói là không được, hay là sẽ tìm cách để hạn chế cái khả năng của mình. Giống như mình muốn thành lập tu viện hay là mình muốn đi giảng dạy thì thường quý sư cô sẽ bị những cái hạn chế hay là những cái đó. Thì ni sư nói những cái đó nó không là gì cả. Mình muốn thì mình cứ làm thôi. Yeah. So women are half of the world's population. So we have a lot of ability to contribute to the benefit of the world. And we shouldn't put ourselves down and say, oh, but if I'm assertive, they're going to criticize me. Yeah, so... Và ni sư nói là phụ nữ đã làm 50% cái tỷ số trên thế giới này rồi. Tức là 50% phụ nữ trên thế giới này
có khả năng đóng góp cho xã hội trên thế giới này. Và khi chúng ta làm cái việc gì đó thì sẽ bị cản trở, nhưng mà mình dễ bị thụt lui lại. Nhưng mà ni sư nói mình phải có tự tin. Mình có thể mạnh mẽ ở trong, nhưng mà bề ngoài mình vẫn có cái sự tế nhị, cái sự hiền lành, cái sự nhẹ nhàng, nhưng mà mạnh mẽ trong cái việc mà mình muốn làm. Yeah. So you be kind, you be wise, and you be firm. Yeah. Firm rất là rõ ràng, kind rất là hiền, và rất là assertive, biết mình muốn cái gì. And I think men can help, especially ordained men. Yeah, because this discrimination against women is very prominent culturally and in Buddhist circles, and it's important for men to respect female practitioners and to if you happen to be organizing forums or conferences or whatever, invite women to speak. Và đặc biệt bên phía nam có thể hỗ trợ cho bên phái nữ, nhất là quý thầy, bởi vì quý thầy là đóng cái vai trò để trợ duyên cho quý sư cô rất là nhiều. Ví dụ quý thầy đứng ra tổ chức những cái hội nghị, những cái buổi lễ gì đó thì hãy nhớ mời quý sư cô tham dự. Đó là một cách để mà mình trợ duyên cho bên quý sư cô cũng như là phái nữ trong cái gia đình tâm linh. Duyên cho chương trình này. And please do not say to us, it's really too bad, you're very intelligent, but you're born as a woman. Next life, pray to be born as a man. Do not say that to us, please. Và ni sư nói đặc biệt đừng nói câu này là rất tiếc, sư cô rất là thông minh, nhưng mà có thể kiếp sau hãy nguyện để trở thành một nam nhi. Đừng nói câu đó với chúng đi. I say that. I've said that because I've had men say that to me. Và ni sư nói ra điều này bởi vì chính ni sư cũng đã gặp phải những câu nói này từ bên phía nam nhiều lần rồi. He asked why should not say that sentence to the women. Why you shouldn't say that to women? Yeah. Because it's not true. Not true. And you have a precept not to lie. Sư nói là mình không đặt câu hỏi đó bởi vì câu hỏi đó nó không có đúng sự thật. Mà nếu mà mình nói như vậy á thì mình nói dối, và nói dối là không đúng với luật. And because if you do, the women may say back to you, are there more men or women in prisons? Và nếu mà thầy đặt câu hỏi đó cho một phụ nữ mà cô đó có khả năng đặt lại câu hỏi cho thầy, thì ở trong tù lao là nhiều phụ nữ hơn hay là nhiều nam nhi hơn? Venerable, I learned a lot about the wood afflictions. The wood afflictions from your teachings. And something that came up in my mind was fear, and how fear is underlying a lot of this affliction. But fear doesn't seem to be mentioned directly in Buddhist teaching so much. Maybe you can tell us something about that. Why, or what's your view on it? Cô này mới nêu cái vấn đề là cô đã từng nghe ni sư giảng rất là nhiều về những cái gốc phiền não, và trong đó là có cái sự sợ hãi, nhưng mà cô ít nghe đến sợ hãi nhắc đến trong kinh điển, nên nhờ ni sư có thể bổ sung thêm về cái about fear. In looking in my own mind, I think fear is very related to attachment. The more attached I am to something, the more I'm afraid of losing it if I have it, the more I'm afraid of not getting it if I want it. Yeah.
So attachment seems to really be very present when there's fear. Và đối với ni sư thì ni sư thấy trong cái tâm của mình á, cái sợ hãi nó liên quan đến cái sự vướng mắc. Bởi vì khi mà mình vướng mắc vào một cái điều gì đó thì mình sẽ sợ mình mất nó. Và khi mà mình muốn được cái gì đó thì mình sợ mình không đạt được nó. Và nó liên quan đến cái sự sợ hãi, tham ái đó. Yeah. So, for example, people often fear being criticized in public. Why are we afraid of that? We're very attached to our reputation. Ví dụ thường chúng ta sẽ rất là sợ bị chỉ trích trước đám đông, trước quần chúng. Và vì lý do tại sao? Bởi vì chúng ta sợ cái mất danh tiếng của mình, cái sợ hãi đó. Yeah, does that make sense for you? Yes. Yeah, good. Yeah, the more we're able to let go of attachment, the less fear we have. Và nếu mà mình thực hành sao để mình càng dễ buông xả được những cái vướng mắc thì mình sẽ càng dễ dàng buông đi những cái sợ hãi của mình. And similarly, the more we let go of attachment, the less anxiety we have. Và mình càng buông bao nhiêu thì mình ít đi cái sự lo lắng. I came join here, so I'm very happy. So I listened to your speech, then I'm surprised you learn Buddhism very deeply. So, Learned with Buddhism very deeply. yeah, so now I have one question. Yeah. How we can do world peace? Whoa. Sư cô đây thấy là ni sư tiếp dẫn giáo pháp một cách rất là sâu sắc, nên xin đặt câu hỏi là làm sao chúng ta có thể mang lại thế giới bình an. In samsara, I don't think we're ever going to have world peace. Yeah, because that's the nature of samsara. We're pushed by our afflictions, and our afflictions create the rebirth, the conflict, everything like that. Mm-hmm. So that's why it's important to get out of samsara and help everybody else to do. Theo ni sư thì mình sống trong cái cảnh luẩn quẩn của sinh tử luân hồi, nên không thể nào chúng ta có thể có thế giới hòa bình được, bởi vì trong cái thế giới này thì luôn luôn mình bị chi phối bởi những cái tâm hành vận hành của phiền não. In the meantime, before we get out of samsara, how to create more peace in our world, I think to think with a very big mind about what the majority of people need. We need a clean environment. We need leaders who are honest. Yeah. So to really work for those kind of things, but don't be too disappointed if you can't make a perfect world, because the Buddha couldn't do it either. Yeah. Và ni sư nói là bởi vì mình không có thể nào làm một cái thế giới hòa bình toàn diện được, nhưng mình có thể chú trọng vào cái số đông và mình đặt câu hỏi trong cái thế giới này phần đông mình có thể làm được việc gì. Thì trước hết một điều mình có thể chú trọng là môi trường sinh tốt. Thứ hai, làm sao mình có những cái lãnh đạo, những vị lãnh đạo mà họ có cái tâm rất là thành thật, chân thật. Đó, thì đây là những điều mà mỗi người chúng ta có thể cố gắng đóng góp. Nhưng nếu mà mình không làm cho nó toàn diện thì cũng không sao, bởi vì chính Đức Phật cũng không thể nào thay đổi cái thế giới này toàn diện được. Yeah, but like I said, we all have our own talents, so we should contribute what we can with a happy mind.
Và giống như trước đây ni sư cũng đã chia sẻ là mỗi người chúng ta đều có một cái tiềm năng rồi, thì chỉ cần làm tốt nhất cái tiềm năng của mình để đóng góp cho cái xã hội, cho cái thế giới này là mình đã làm cái trách nhiệm của mình. Nhưng mà làm như thế nào cho tâm mình luôn luôn hoan hỷ, an vui, hạnh phúc, thì đó mới là quan trọng. So now I want to say something personal. My country, the country I was born in, was instrumental in destroying the happiness of the Vietnamese people and the land. I was alive, I was a young person at that time, and it distressed me very deeply to see what my government was doing. You know, I protested against it, but, you know. So on behalf of America, I want to apologize to everybody who is Vietnamese for what America did to harm you and your country. Và đây là một cái chia sẻ rất là gần gũi của ni sư đối với đại chúng, đặc biệt cho cộng đồng Việt Nam đang có mặt hôm nay. Bởi vì ni sư là người Mỹ, sinh và lớn lên ở Mỹ, và ni sư thấy đất nước Mỹ cũng có một cái lỗi lớn đối với dân tộc Việt Nam trong cái chiến tranh Việt Nam trước đây, đã gây những cái khổ đau. Thì hôm nay ni sư cũng xin thay mặt cho dân Mỹ, bởi vì cái chế độ trước đây gây những cái tội lỗi, và trong đó ni sư cũng có, dù ni sư bản thân cũng có đi để mà protest, biểu tình để chống cái chiến tranh đó. Nên hôm nay ni sư xin thật lòng xin lỗi đối với tất cả những ai có mặt đây hay là ở đâu đó mà có gốc Việt Nam, bởi vì cái chiến tranh mà nó đã gây ra. Yeah. So I know over 3 million Vietnamese people were killed in the war, and that is inexcusable. Và hơn 3 triệu dân Việt Nam đã chết bởi vì cái chiến tranh Việt Nam, và đó là một cái điều không thể nào unexcusable, không thể nào xin lỗi được. Yeah. And some of you personally, who were alive at that time, for sure suffered. Và chắc chắn những vị nào đã sống trong cái cảnh của chiến tranh thì đã gặp rất là nhiều khổ đau từ cái đó. So as a world, I think we have to do better and prevent those kind of tragedies from happening again, and to sincerely acknowledge them and apologize for them. Và đặc biệt chúng ta phải học hỏi từ cái chiến tranh này để tương lai mình không có lặp lại và trở thành những cái tệ nạn cho những nước khác. So, first up on, after you just mentioned about the Vietnamese war, so I'd like to say that on behalf of all the Vietnamese here and the Vietnamese people also, I think first I feel so very appreciated for whatever you say, that you apologize for that. But I think this is not because as we know that everything is happen, it has its own reason, and this is our Vietnamese people karma, the common karma. So it's happened. So that is not how to say the mistake or something is belong to anyone. But this is according to our Vietnamese common karma. It's like a collected karma, so it's happened. So there is no, it's not something wrong. It's belong to anyone, so it's not necessary for. It's for whoever says apologize for that. I think, but from deep of our heart, and so we're glad to say thank you for your kindness on behalf of the American government. We can say like that. So thank you very much for your kindness to mention about that. Thank you. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Con xin thưa là tại vì ni sư nói là ni sư muốn thay mặt ni sư muốn xin lỗi
vì à, vì chính phủ của nước Mỹ trong thời gian đó đã tạo ra những cái khổ đau cho dân tộc Việt Nam thông qua cuộc chiến tranh Việt Nam vừa rồi. Thì con cũng xin thưa là thiệt ra tất cả những cái gì theo mình biết cái luật nhân quả và nghiệp báo thì mình biết là cái việc này nó không phải thuộc về cái sự sai lầm hay là cái lỗi của bất cứ ai, mà đôi lúc cũng là do cái nghiệp của dân tộc Việt Nam mình, cho nên nó mới cái cộng nghiệp của dân tộc Việt Nam mình nên mới phải trải qua sự chết chóc, sự đau thương của chiến tranh. Cho nên con chỉ xin là cảm ơn ni sư trưởng đã có cái lòng muốn đại diện và xin lỗi dân tộc Việt Nam, nhưng mà thật ra thì cái này là cộng nghiệp chung của dân tộc Việt Nam mình, chứ không phải về lỗi riêng của bất cứ một ai, cho nên con chỉ có ý kiến vậy thôi. Đây là So on behalf of the Vietnamese community, we have one last question for you, and that is, what is your greatest aspiration in this lifetime? I try not to just think about this lifetime and what I want to attain this lifetime, but to have a very long perspective and think about, I want to become a Buddha, and however long that takes, I'm going in that direction. And if I have that very long-term perspective, then I can handle problems much better and my mind remains happier. If I think of only what I want to accomplish this life, then, oh, this is interfering, I'm not getting what I want. Dạ, ni sư nói đối với ni sư thì cái tâm nguyện lớn nhất là không phải dành chỉ cho cái trong kiếp này thôi, mà một cái tâm nguyện rất là lớn, đó là để thành tựu Phật quả. Và khi mà mình có một cái tâm nguyện lớn như vậy á, thì bất cứ những cái thử thách chướng ngại gì nó đến với mình thì mình sẽ dễ vượt qua. Còn nếu mà mình chỉ có một cái tâm nguyện trong hiện tại của cái kiếp này thôi thì hắn sẽ dễ cho mình bị chi phối. Okay. Good. So thank you very much from my heart for asking me to share with you this evening. On behalf of the whole Sangha, we want to express our heartfelt gratitude for your precious presence this evening, sharing your insights from your practice and your experience. And we know that because due to your health and also you need to rest early, please join us for maybe 3 to 5 minutes of meditation as dedicated to the merit for the world, world for peace. peace and Yes. for the benefits of all sentient beings.